nhớ cái hồi dọn về nhà mới. Mẹ mang theo chiếc bình vôi của cha tặng mẹ. Mẹ nói đó là kỷ vật mà cha con đổi cả vàng mới có được nó đó. Tôi biết, mỗi lần nhìn chiếc bình ấy là mẹ nhớ đến cha và những kỷ niệm của thời gánh trầu đi bán. Dẫu vườn trầu xưa chỉ còn trong dĩ vãng, nhưng mẹ vẫn nhắc hoài. Dù sức yếu, tuổi cao. Thuở tiền nhân khai phá rừng hoang, hóa thành mảnh dương xanh. Nhớ lại những hàng cao dây trầu, một thời gian danh mười tám. Rồi khi nhận tin từ thôn bên có chàng trai giỏi trồng trầu quá dám hỏi, mẹ mỉm miệng cười tươi. Nơi ấy cùng thôn trầu, chớ đừng biểu mẹ bỏ quê dù đã mảnh vườn chung nhân đôi niềm hạnh phúc, một khối nhọc nhằn được chia sớt làm hai. Những gánh trầu ngày thêm nặng quằn vai, mà nghiệp trầu cao mãi đeo đặng bên đời. Mẹ từng gánh trầu đi bán khắp nơi, từ Bà Điểm Hóc Môn tới Bình Tây chợ lớn. Cái lần thằng Út đi du học nơi xứ lạ trời xa trở về, thấy mẹ vẫn ăn trầu. Nó nói: "Mẹ, thời bây giờ ai mà ăn trầu nữa?" Mẹ giận: "Tổ cha bay, hồi xưa không có trầu là không có mày bây giờ đâu nghe con." Phải, vườn trầu xưa gắn kết tình duyên cha mẹ, nhưng gánh trầu ngày xưa nuôi lớn cả son sắc thủy chung vẹn những thân tình. Mười tám thôn xưa nay quá thành phố thị, nơi đất và người đều đã vang danh. Hóc Môn ơi, ta muốn ngắm nhìn những liếp trầu xanh, ta muốn nghe phía đầu thôn có âm thanh từ xe thổ mồ. Những lối cao xưa giờ thênh thang tỉnh lộ, những vườn trầu thay bằng phố mới khang trang. Rồi đến khi về nhà mới, mẹ hỏi: "Nhà mới có trồng cho mẹ mấy dây trầu không con?" Thằng Út cười: "Mẹ ơi, nhà mình là một căn hộ hiện đại, ở tuốt trên tầng cao thì làm gì có đất trồng trầu cho mẹ. Đừng có ăn trầu nữa mẹ ơi." Mẹ ngưng nhai trầu,
đôi mắt buồn nhìn xa xăm, như tìm hướng nào về chốn cũ thôn xưa. Mấy mươi năm dài, dầu dãi nắng mưa, mẹ đâu mong ngài về sống nơi thị thành nhiều cao ốc. Rồi rưng rưng đôi mắt buồn mẹ khóc. Thôi thì còn sống bao lâu đâu mà đòi hỏi chi. Miệng khi ra đi được nằm yên nơi đất như mẹ muôn đời. Mẹ vui mừng khi giáo con làm ăn khâm khá, cuộc sống đủ đầy lắm những tiện nghi. Tận hưởng sang giàu mẹ nào có mong chi, khi bắt mẹ bỏ đi miếng trầu cay nồng. Gần bên tôi mà như xa lắm quên miếng trầu thơm như phụ bỏ quê mình. Rồi một chiều buồn, mẹ gọi con cháu đến chối trăng, hãy đưa mẹ về với quê xưa, nằm canh bên cha và nhớ trồng trầu cao bên mồ. Tôi buồn buồn mân mê chiếc bình dối cổ, kỳ vật bình thường mà sao quá đổi thiên niên. Nhớ đất mẹ thôn trầu tôi về thăm lại từng thời trung, mơ thấy bóng mẹ chập chờn gánh trầu về phía. Ai ơi đừng quên trầu dây cao, cứ sẽ duyên nợ là sinh lễ cưới xinh đẹp mãi muôn đời. Cả nhà đưa mẹ về yên nghỉ nơi đất mẹ quê xưa, bên phần mộ có vàng trầu xanh và hàng cao ngày ngày số giấc. Vườn trầu 18 tôn giờ nơi nào còn mất, có về đâu tìm ra thập bát phù.